Chiến thắng bài người Việt làm điên đảo sòng bài quốc tế. Chào các bạn, nói về những tay chơi poker chuyên nghiệp thì ngoài yếu tố may mắn là một phần nhỏ giúp họ giành được chiến thắng, thì trí tuệ và thần thái mới là yếu tố chiếm đến hơn 90% khả năng thắng của họ. Hầu hết những cao thủ game bài poker trên thế giới đều có những bước thăng trầm trên con đường theo đuổi sự nghiệp vinh quang của mình. Và có lẽ các bạn cũng đã quen với những thăng bài thông qua các bộ phim Hồng Kông. Vậy theo các bạn, Việt Nam có thăng bài không? Nếu bạn nào trả lời không, vậy thì đó là một thiếu sót không nhỏ đâu nhé. Trong thế giới poker chuyên nghiệp trên thế giới, Huy Nguyễn, Scotty Nguyễn, Man Nguyễn hay JC Trần là những cái tên đều được mọi tay chơi biết đến, với danh hiệu là những thăng bài poker gốc Việt có tầm ảnh hưởng rất lớn. Tại sao họ lại được những người trong giới đánh giá cao như vậy? Chúng ta hãy cùng tìm hiểu trong video Chiến thăng bài người Việt làm điên đảo sòng bài quốc tế để thấy những thăng bài gốc Việt của chúng ta không phải dạng vừa đâu nhé. Chiến Lê Ngọc Khánh. Năm 2018, thương hiệu poker nổi tiếng APL đã có chuyến dừng chân tại Việt Nam. Trong sự kiện lần này, Việt Nam Pro Poker Club đã chào đón rất nhiều các vận động viên đến từ các quốc gia như Hàn Quốc, Trung Quốc, Hồng Kông, Singapore, Malaysia, Đài Loan, Úc, Pháp và tất nhiên là không thể thiếu các vận động viên của nước chủ nhà. Tại giải đấu này, tay chơi Lê Ngọc Khánh của Việt Nam đã xuất sắc vượt qua nhiều cao thủ poker trên thế giới để mang về chiến thắng trị giá 384 triệu 980 nghìn Pro, tương đương 16.000 đô la Mỹ ở giải đấu Super Dispatch. Trước đó, Lê Ngọc Khánh đã từng thi đấu ở nhiều nơi như Manila, Macau và Campuchia và giành được rất nhiều giải thưởng như Á quân tại giải vô địch poker quốc gia 3 Đà Nẵng, một Poker Star Cup Manila. 8. Huy Nguyễn. Trước khi đến với con đường trở thành tay poker chuyên nghiệp trên đất Mỹ, Huy Nguyễn từng là ông chủ của một tiệm làm nail tại California. Trong thời gian này, anh thường chơi poker tại các casino nhỏ với số tiền giới hạn. Biệt danh khi đó của anh là Tommy Gun. Mãi đến năm 2007, anh bắt đầu chuyển đến Las Vegas, một kinh đô nổi tiếng của giới bài bạc. Từ đây, con đường sự nghiệp của anh mới bắt đầu khởi sắc. Đến năm 2016, tên tuổi của Huy Nguyễn thực sự đã thành tiếng vang trong cộng đồng game poker thế giới khi tham dự và đạt danh hiệu quán quân trong giải vô địch poker thế giới WSOP. Anh đã kiếm được 8 triệu đô la Mỹ và nhận được chiếc vòng tay danh giá được làm từ 427 gram vàng và hơn 2.000 viên kim cương cùng hồng ngọc nặng 44 carat. Chiến thắng này của anh diễn ra hết sức căng thẳng khi kéo dài đến 9 giờ đồng hồ, là trận đấu cân não giữa anh và một tay chơi khét tiếng Gordon Vail. Nhưng nó đã góp phần làm nên tên tuổi của Huy Nguyễn trong làng poker thế giới. 7. Nguyễn Thị Xoa. Trong bộ phim Nữ cờ bạc biệp The Top Eight năm 1991, chúng ta đã được xem một nữ thăng bài khét tiếng, vừa sắc sảo, hài hước và khiến bao đối thủ là cả đấng mày rau kiêng nể. Thì Nguyễn Thị Xoa là một thăng bài gốc Việt hiếm hoi cũng là như thế. Xinh đẹp và đầy tài năng, Nguyễn Thị Xoa là một gương mặt năng động trong các giải đấu poker lớn của thế giới như WSOP, Poker Star Championship, EPT, WPT và rất nhiều giải đấu khác. Hiện chị đang là một trong những vận động viên hàng đầu Việt Nam khi liên tiếp giành được những thứ hạng cao và đem về mức thu nhập khủng. Kể từ năm 2014, Nguyễn Thị Xoa đã kiếm được trên 279.000 đô la thu nhập từ giải đấu trực tiếp, cùng nhiều danh hiệu như giải ba tại Green Summer Classic, hay như trong giải vô địch Poker Star 2017. 6. Thăng bài Man Nguyễn. Một trong những thăng bài khét tiếng không thể không kể đến là Man Nguyễn. Tên tiếng Việt là Nguyễn Văn Mến. Man Nguyễn chính là tay chơi cờ bạc đầu tiên làm đại náo tất cả các casino tại Las Vegas. Khi mới tập chơi poker vào những năm 80 của thế kỷ 19, ông được mệnh danh là cái máy rút tiền khi liên tiếp thua lỗ tại các sòng bài. Thế nhưng đến nay, tay chơi của Man Nguyễn nổi tiếng thế giới, đến mức được làm thành búp bê, đồng tiền vàng, bán cho du khách ở các casino, đặt chân đến Mỹ với 2 bàn tay trắng. Nhưng giờ đây, Man Nguyễn đã trở thành triệu phú và là người nổi tiếng. Theo cách nói của ông, thì muốn cái gì có cái nấy. Trả lời phỏng vấn của một hãng thông tấn, Man Nguyễn tự tin nói rằng, ở Việt Nam, tôi được gọi là sư phụ. Ở Mỹ là The Master. Không có gì là tôi không làm được. Và sau hơn 20 năm sống với quân bài poker, Man Nguyễn đã đào tạo được nhiều cao đồ như Scotty Nguyễn, David the Dragon Phạm, JC Trần, Thắng Lưu, Kenny Trần, John Razofan. 5. Hữu Dũng Nguyễn. Nguyễn Hữu Dũng là một trong những tay chơi gốc Việt khá nổi danh trong làng poker thế giới vài năm gần đây, với số tiền kiếm được từ các giải đấu trên 266.000 đô la kể từ tháng 12 năm 2016.
trong đó bao gồm 9 thắng tại giải Asian Poker Tour Manila vào tháng 4 năm 2017 với giá trị trên 19.000 đô la và sau đó giành chức vô địch APT Philippines 2017 với giá trị phần thắng trên 91.000 đô la. Đó là màn trình diễn tuyệt vời của Nguyễn Hữu Dũng, nhưng anh ấy đã không dừng lại ở đó. Tại giải đấu Macau Poker Cup 27, anh đạt danh hiệu Á quân với số tiền thưởng 130.000 đô la. Ở giải đấu National Poker Champion 2, Nguyễn Hữu Dũng đứng ở vị trí thứ hai sau Lloyd Frontelas với giải thưởng thu được là 320 triệu đồng. Trong năm 2018, anh tiếp tục giữ vững đẳng cấp của mình tại APT Việt Nam Hồ Chí Minh, đưa anh trở thành một trong những vận động viên nóng bỏng nhất luôn cạnh tranh trên đường đua Việt Nam. 4. Scotty Nguyễn, mệnh danh hoàng tử xì phé. Sinh năm 1962 tại Nha Trang, Scotty Nguyễn được làng xì phé thế giới mệnh danh là The Prince of Poker, hoàng tử xì phé. Ông là một tay chơi bài poker nổi tiếng người Mỹ gốc Việt và cũng là một trong những nhân vật năng động nhất trong làng poker chuyên nghiệp tại Mỹ. Trong suốt quá trình theo đuổi sự nghiệp của mình, ông đã giành chiến thắng ở rất nhiều những giải đấu lớn, mang lại khối lượng tài sản lớn cho ông. Scotty Nguyễn là người gốc Việt đầu tiên giành được chiến thắng tại giải World Series of Poker vào năm 1998. Tính đến giữa năm 2009, tổng số tiền thu được qua các vòng thi đấu của ông đã lên đến gần 11 triệu đô la Mỹ và xếp hạng thứ 6 những người có thu nhập từ poker cao nhất. Ngoài danh tiếng từ những giải đấu, ông còn khá nổi tiếng với những câu nói như baby, yeah baby, đặc biệt là câu nói that's poker baby, được rất nhiều người trong giới sử dụng. Chắc chắn các bạn ai cũng đã từng nói những câu này của Scotty Nguyễn một lần trong đời rồi nhỉ? Thái Hà. Thái Hà là người chơi Việt Nam xếp hạng cao nhất trên bảng Global Poker Index, lọt vào top 300 thế giới. Hà sang Mỹ du học từ năm 2008, rồi làm quen và bắt đầu chơi poker khi đang học đại học. Đến nay anh là một trong những cái tên được xem như là thần bài người Việt, luôn làm điên đảo các sòng bài quốc tế. Không phải thế giới hôm nay nói suông đâu nhé. Nếu nhìn vào bảng thành tích của anh ấy, các bạn sẽ hiểu được vì sao trên bảng Global Poker Index có tên của Thái Hà. Anh đã từng đứng ở vị trí thứ hai trong Par Casino Pit Start, giành chiến thắng trong sự kiện mở Poker Lucky Heart 2016. Những điểm nổi bật khác trong bảng lý lịch poker của anh ấy còn bao gồm thắng ở Planet Hollywood Goliath Farmers Poker Series, Par Pit Start 14 vào năm 2015 và Á quân ở giải đấu Par Pit Start 11. Ngoài ra, Hà còn giành chiến thắng tại PCA 2018 với thẻ bạch kim trị giá 30.000 đô la. Tổng số tiền Hà thu được trực tiếp từ các giải đấu là trên 904.000 đô la Mỹ. Ngưỡng mộ chưa nào? 2. Thằng bài JC Trần. JC Trần là đệ tử do Men Nguyễn đào tạo và đã nhanh chóng bộc lộ tài năng xuất chúng của mình với kỹ năng chơi bài điêu luyện. Anh đã từng chiến thắng trong giải World Poker Tour, World Poker Challenge 2007 và nhận được khoản tiền 5,2 triệu đô la Mỹ, đồng thời lọt top 5 giải thưởng thằng bài của năm do tạp chí Poker uy tín của Mỹ bình chọn. Ngoài ra, JC Trần còn góp mặt trong 8 trận chung kết giải World Poker Tour và giành danh hiệu WPT. Anh còn là vận động viên nằm trong top 20 của bảng xếp hạng những cao thủ poker giành được nhiều chiến thắng trong sự kiện WPT nhất. Vốn xuất thân từ một gia đình có hoàn cảnh kinh tế nghèo ở Nha Trang, nhưng JC Trần đã nhanh chóng phát huy được thế mạnh và niềm đam mê của mình tiếp xúc game đánh bài poker. Theo giới cờ bạc chuyên nghiệp, thuộc bộ 5 thằng bài gốc Việt gồm Thắng Lưu, Kenny Trần, John Rajo Phan và Scotty Nguyễn. 1. Linh Trần. Theo Handlemart, có một triệu phú poker đến từ Việt Nam, đó là Linh Trần. Vì sao lại là Linh Trần mà không phải là những thằng bài khác? Lý do rất đơn giản. Kể từ năm 2009, anh ấy đã kiếm được hơn 1,5 triệu đô la khi chơi bài xì phé ở các sòng bài của Macau, Philippines, Campuchia, Úc, Hàn Quốc và Canada. Nhưng có một điều rất thú vị là anh ấy không bao giờ chơi bài tại Mỹ. Năm đỉnh cao của Linh Trần là vào năm 2016, đó là khi anh giành chiến thắng tại sự kiện APPT 10 Manila với mức giá trên 130.000 đô la. Tháng tiếp theo, anh ấy giành vị trí thứ tư trong APT 10 Macau Single Day High Roller và 2 tháng sau đó, Linh Trần tiếp tục giành hạng nhì tại giải vô địch poker châu Á ACOP năm 2016 với giá trị tiền thưởng trên 52.000 đô la. Đó là những thành tích góp phần đưa Linh Trần trở thành triệu phú poker. Giờ thì ai nói cờ bạc là bát thằng bần, người ta thành triệu phú luôn đấy nhé. Bạn thấy sao về video hôm nay? Mọi ý kiến đóng góp với chúng tôi về video hãy để lại trong phần bình luận nhé. Nếu bạn cảm thấy thích thú, bạn có thể like và share để chia sẻ với bạn bè, người thân của mình cùng xem. Và điều đặc biệt quan trọng là bạn nhớ nhấn nút đăng ký để là người đầu tiên xem các video mới nhất của Thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!
You